Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn đổi khẩu vị với một món bánh trôi có phần nhân vô cùng đặc biệt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Mình sẽ làm phần nhân bánh trước. Nhân bánh gồm hai loại, phần nhân chảy bên trong và phần nhân bao bên ngoài. Để làm nhân chảy bên trong, Hana sử dụng 50g lòng đỏ trứng muối. Mình sẽ nướng lòng đỏ này ở nhiệt độ 150 độ C khoảng 8 phút. Sau đó cho lòng đỏ lên rây và mình dùng muỗng tán cho lòng đỏ này nhuyễn ra. Để giúp phần nhân tan chảy, Hana sử dụng 3g bột gelatin, 2 muỗng canh nước, khuấy đều và để qua một bên. Tắt một cái xâu nhỏ lên bếp, cho vào 50ml kem sữa béo. Không có cô bác, anh chị và các bạn mình dùng sữa tươi không đường cũng được. 12g đường cát. Mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp này sôi trên lửa nhỏ. Sau khi kem sữa sôi thì mình sẽ thêm vào 3g tinh bột bắp, 1/3 lòng đỏ trứng muối. Khuấy đều hỗn hợp này trên lửa nhỏ cho tới khi lòng đỏ sôi lại thì mình tắt bếp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng bếp điện thì mình sẽ nhấc nồi ra khỏi bếp để tránh giữ nhiệt. Phần Valentine lúc nãy mình ngâm nước, mình sẽ cho vào lò vi sóng khoảng 10 giây hoặc là hâm nóng cho chảy ra. Sau đó mình cho vào hỗn hợp trứng khuấy đều. Cho phần kem trứng này ra ngoài chén có lót màng bọc thực phẩm. Mình sẽ bọc kín lại và cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng, cho đông lại hoàn toàn. Để làm phần nhân bao bên ngoài, Hana sử dụng 50ml sữa không đường, 30g đường cát. Mình cũng sẽ khuấy cho hỗn hợp sữa sôi lên trên lửa nhỏ. Sau đó thêm vào 15g bơ lạc không muối và cho hết phần lòng đỏ trứng muối còn lại vào. Mình tiếp tục khuấy trên lửa nhỏ cho tới khi hỗn hợp sôi trở lại thì mình tắt bếp và để qua một bên. Mình sẽ sử dụng một quả trứng gà đánh tan ra, sau đó cho vào hỗn hợp trứng muối khuấy đều. Rây thêm vào 25g bột mì số 8 hoặc là bột mì đa dụng cũng được. 12g sữa bột, 10g tinh bột bắp, bây giờ mình sẽ mở lửa trở lại và tiếp tục khuấy hỗn hợp này thêm 5 phút nữa, hoặc cho tới khi hỗn hợp sệt lại và không dính đáy nồi thì mình tắt bếp. Bọc kín phần nhân này lại và cho vào tủ lạnh.
Sau 1 tiếng, phần nhân đông lại hoàn toàn, mình sẽ chia nhân. Với phần nhân chảy này, Hana sẽ chia 4 gram trên 1 phần. Phần nhân bao bên ngoài, mình sẽ chia 8 gram trên 1 phần. Mình sẽ lấy phần nhân này vo tròn ấn dẹp, cho phần nhân nhỏ lên và mình bọc kín lại. Với nguyên liệu của công thức này, Hana làm được khoảng 20 viên bánh. Sau khi làm xong, mình tiếp tục che kín lại và cho vào tủ lạnh cho tới khi mình làm bánh. Để làm phần vỏ thì Hana sử dụng 250g bột nếp. Mình sẽ đổ vào 175ml nước sôi. Mình vừa đổ nước, mình vừa khuấy. Sau đó mình sẽ nhồi cho hỗn hợp này thành một khối. Bột nóng nên cô bác, anh chị và các bạn mình có thể mang bao tay vào mình nhồi để cho bớt nóng. Sau đó mình sẽ bọc kín lại và để khoảng 15 phút. Sau 15 phút, mình sẽ thoa một ít bột áo vào tay và tiếp tục nhồi bột cho tới khi khối bột mịn. Mình sẽ chia phần bột này khoảng 20g trên một viên. Với cách nhồi bột bằng nước sôi này thì viên bánh làm xong rất là tròn trịa và bóng đẹp. Nhưng với độ dẻo của bánh thì Hana cảm nhận cách này không bằng cách Hana ngâm bột qua đêm mà Hana đã chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Tùy theo ý thích, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể chọn cách nhồi bột nếp nào cũng được. Những viên bánh mình tạo hình xong, mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm bọc lại tránh bị khô bột. Để nấu bánh thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đun sôi 1 lít nước. Sau khi nước sôi thì mình sẽ cho từ từ những viên bột vào và mình sẽ dùng đũa mình đẩy nhẹ những viên bột cho khỏi dính đáy nồi. Nấu trên lửa vừa và nhỏ cho tới khi nước sôi trở lại. Món bánh trôi đặc biệt này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ không cần phải nấu nước đường. Sau khi nước sôi thì mình sẽ cho vào khoảng 1 chén nước lạnh và đun sôi trở lại. Cách làm này sẽ giúp cho những viên bánh được dẻo mịn hơn. Khi nước sôi trở lại và những viên bánh đã nổi hết lên mặt thì mình sẽ vớt bỏ bọt và tắt bếp. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong với cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh trôi vừa lạ vừa ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana mến chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.